Binh biến nổi loạn, có phải Tổng thống Putin đang đối mặt với cuộc khủng hoảng nội bộ kinh khủng nhất? Thủ lĩnh Prigozhin đòi công lý cáo buộc quân đội Nga tiêu diệt chiến binh Wagner. Nga điều tra ông trùm Wagner với cáo buộc nổi loạn vũ trang. Trong khi đó, Moscow siết chặt an ninh, xe quân sự tuần hành đường phố Nga sau lời phát động binh biến. Nói về chiến trường Ukraine, chỉ huy Ukraine nói Nga phán đoán các bước đi của binh sĩ, xây hệ thống phòng thủ khó vượt qua. Tình báo Ukraine dự báo về các hoạt động chiến đấu trong 2 đến 3 tháng tới. Ở diễn biến khác, theo cựu Tổng thống Obama, người nói tiếng Nga ở Crimea ủng hộ ý tưởng sáp nhập với Moscow. Tình báo Nga tiết lộ Ba Lan muốn giành lại miền Tây Ukraine. Người đồng sáng lập Ocean Gate bảo vệ cam kết an toàn của cố giám đốc điều hành. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng với các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Reuters đưa tin, thủ lĩnh nhóm lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin ngày 23 tháng 6 cáo buộc quân đội Ukraine tiêu diệt các chiến binh của ông. Không giải thích rõ ràng, ông tuyên bố sẽ ngăn chặn tội ác của giới lãnh đạo. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Nga nhanh chóng đưa ra thông báo bác bỏ các cáo buộc trên, cho rằng đây là hành động khiêu khích thông tin. Trong một loạt tin nhắn trên Telegram, ông Prigozhin cho biết, những kẻ đã tiêu diệt các chiến binh của chúng tôi, hủy hoại mạng sống của hàng chục ngàn binh sĩ Nga sẽ bị trừng phạt. Theo ông, chi tiết của vụ việc chỉ vừa được phát hiện, đồng thời nhấn mạnh, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nga đã đặc biệt đến Rostov để thực hiện chiến dịch tiêu diệt nhóm lính đánh thuê Wagner. Một video đăng trên kênh Telegram của Wagner cho thấy cảnh một đám cháy nhỏ bùng lên trong một khu rừng, cây cối dường như bị bẻ gãy bằng vũ lực. Wagner chú thích, các trại của chiến binh Wagner đã bị tấn công tên lửa, rất nhiều nạn nhân. Theo các nhân chứng, cuộc tấn công được thực hiện từ phía sau, tức là do quân đội của Bộ Quốc phòng Nga thực hiện. Tuy nhiên, video này chưa được xác minh, theo Reuters. Ông Prigozhin tuyên bố mạnh mẽ đáp trả vụ tấn công. Chúng tôi có 25.000 người và chúng tôi sẽ tìm ra lý do tại sao lại xảy ra hỗn loạn trong đất nước như vậy. Ông nhấn mạnh lời kêu gọi hành động chống lại quân đội Nga không phải là một cuộc đảo chính quân sự mà là một cuộc tuần hành vì công lý. Trước đó cùng ngày, thủ lĩnh Wagner đã vượt qua một ranh giới mới trong mối bất hòa với Moscow, nói rằng lý do để Điện Kremlin thực hiện chiến dịch quân sự ở Ukraine là dựa vào những lời dối trá do giới lãnh đạo quân đội dựng lên. Trong nhiều tháng qua, ông Prigozhin đã công khai cáo buộc Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và tướng hàng đầu Nga Valery Gerasimov kém cỏi bất tài. Tuy nhiên, ngày 23 tháng 6, ông bất ngờ đề cập đến chiến dịch quân sự của Moscow. Cuộc chiến là cần thiết để Bộ trưởng Quốc phòng Shoigu có thể trở thành nguyên soái, để ông ấy có thể nhận được huân chương anh hùng. Không cần cuộc chiến này để phi quân sự hóa Ukraine. Reuters trích thông điệp của ông Prigozhin. Theo TASS, ngày 23 tháng 6, Tổng thống Vladimir Putin đã được thông báo về tình hình liên quan ông Prigozhin. Cùng ngày, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB đã khởi tố một vụ án hình sự buộc tội ông trùm Wagner kêu gọi nổi loạn vũ trang. Ủy ban chống khủng bố quốc gia Nga khẳng định các cáo buộc của ông Prigozhin là không có căn cứ, TASS đưa tin. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng cho biết mọi biện pháp cần thiết đang được thực hiện, theo RIA Novosti. Trong khi đó, Phó Chỉ huy Chiến dịch Ukraine, tướng Sergei Surovikin, kêu gọi các chiến binh Wagner trở về căn cứ, ngừng ngay việc phản đối giới lãnh đạo quân sự. Tướng Nga Vladimir Alexeyev, một nhân vật cấp cao khác, chỉ trích hành động của nhóm chiến binh là đâm sau lưng và là cuộc đảo chính quân sự, theo Reuters. Theo FSB, tuyên bố trả thù của ông Prigozhin đã dẫn đến lời kêu gọi bắt đầu một cuộc xung đột vũ trang nội bộ, kêu gọi các tay súng Wagner bắt giữ thủ lĩnh của họ, Interfax đưa tin. Giữa lúc ấy, Reuters cho hay nhiều phương tiện quân sự đã phong tỏa một số con đường ở trung tâm thành phố Rostov-on-Don, miền nam nước Nga, ngay sau khi thủ lĩnh Wagner tuyên bố diễu hành vào ngày 23 tháng 6.
Nga cáo buộc chỉ huy nhóm lính đánh thuê Prigozhin phát động một cuộc binh biến vũ trang vào thứ Sáu. Reuters bình luận, tình hình được coi là cuộc khủng hoảng nội bộ lớn nhất mà Tổng thống Putin phải đối mặt kể từ khi ông mở ra chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Dù khẳng định không phải là một cuộc đảo chính quân sự, nhưng ông Prigozhin dường như gợi ý trong một tin nhắn rằng lực lượng 25.000 chiến binh của ông đang trên đường lật đổ lãnh đạo Bộ Quốc phòng ở Moscow, theo Reuters. TASS đưa tin, an ninh đang được thắt chặt ở thủ đô Nga, tập trung vào các cơ sở hạ tầng và cơ sở chính phủ quan trọng nhất. Theo cơ quan thực thi pháp luật, đội đặc nhiệm cảnh sát và đội phản ứng nhanh đặc biệt của lực lượng bảo vệ Nga đã được đặt trong tình trạng báo động, TASS nói thêm. CNN đưa tin, một số tài khoản mạng xã hội đã đăng tải hình ảnh các phương tiện quân sự Nga có mặt trên những con đường chính của Moscow vào sáng sớm ngày 24 tháng 6. Tại thành phố Rostov của Nga, gần đông nam Ukraine, người ta cũng có thể nhìn thấy xe quân sự chạy trên đường phố. Theo TASS, nhiều chốt chặn đã được dựng lên vào hôm 24 tháng 6 tại khu vực trụ sở của quân khu phía Nam ở Rostov. Có một xe bọc thép chở quân, xe cảnh sát và những người mặc đồng phục ở gần trụ sở. Cảnh sát cũng tuần tra ở trung tâm thành phố với đèn hiệu nhấp nháy và ở phía tây Rostov, người ta nghe thấy cả tiếng máy bay. TASS đưa tin. CNN không thể xác minh độc lập các video trên. Liên quan đến diễn biến chiến trường Ukraine, chỉ huy lực lượng mặt đất Ukraine Alexander Sisky nói với tờ Guardian rằng Nga đã phán đoán các bước đi của quân đội Ukraine và đang xây dựng các hệ thống phòng thủ mà Ukraine khó vượt qua. Nga đang cố giành thế chủ động, tình hình cực kỳ khó khăn, chúng tôi không nên đánh giá thấp đối phương. Họ đã lường trước và tiếp tục phán đoán các hướng di chuyển nguy hiểm của Ukraine. Ông bày tỏ hy vọng lực lượng của Kyiv sẽ có thể tiến lên giữa các thách thức. Vào ngày 20 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Malia thừa nhận rằng quân đội Ukraine đang gặp khó khăn trong cuộc phản công. Tuy nhiên, bà khẳng định cuộc tấn công chính của quân đội Ukraine vẫn chưa diễn ra. Theo Bộ Quốc phòng Nga, quân đội Ukraine đã tiến hành phản công từ ngày 4 tháng 6 nhưng không thành công. Vào ngày 22 tháng 6, Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev thông báo Ukraine chịu thương vong quá 13.000 người kể từ khi khởi động chiến dịch. Tổng thống Putin cũng nhấn mạnh Ukraine đều thất bại ở các hướng tấn công. TASS ngày 23 tháng 6 dẫn lời ông Vadim Skibitsky, Tổng cục Phó Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine nhận định các hành động thù địch sẽ tiếp tục trong 2 đến 3 tháng nữa. Trao đổi với hãng tin RBC Ukraine, ông nói, chúng ta đừng đưa ra dự báo cho cả năm. Tôi có thể nói rằng các hoạt động thù địch sẽ tiếp diễn trong 2 tới 3 tháng tới, cả tấn công và phòng thủ. Dù thế nào đi nữa, chúng tôi sẽ tập trung vào giữa mùa hè. Trước đó, vào ngày 21 tháng 6, Tổng thống Ukraine Zelensky thông báo cuộc phản công diễn ra chậm hơn những gì mà Kyiv mong muốn. Các quan chức Kherson thông báo ít nhất 3 người thiệt mạng trong các cuộc tấn công của Nga ở miền nam Ukraine hôm 23 tháng 6. Đoạn video do cơ quan quản lý nhà nước khu vực Kherson công bố cho thấy những người bị thương được đưa đi bằng xe cứu thương. Hiện Reuters chưa thể xác minh độc lập thời điểm video trên được quay. Alexander Prokudin, thống đốc của vùng Kherson cho biết, 2 người đàn ông ở độ tuổi 55 và 43 đã thiệt mạng do hỏa lực nhắm vào công ty xe điện Kherson. Ông mô tả đây là cuộc tấn công khác của Nga. Trong khi đó, Yuri Malashko, thống đốc vùng Zaporizhia, viết trên Telegram rằng một người đàn ông 35 tuổi đã thiệt mạng trong trận pháo kích của Nga ở làng Mala Toshmaka và 4 người khác bị thương ở những nơi khác trong vùng. Nga luôn phủ nhận việc nhắm mục tiêu vào dân thường. Trong chiến dịch phản công, Kyiv cho hay đã tiến công ở miền nam Ukraine và cả hai bên đang giao tranh ác liệt ở các khu vực phía nam. Ukrainska Pravda ngày 23 tháng 6 cho biết Nga đã bắt đầu xây dựng cầu phao bên dưới cầu Chonha, theo hình ảnh vệ tinh tiết lộ. Vào ngày 23 tháng 6, vệ tinh Planet đã ghi nhận một cầu phao mới được dựng lên bên dưới cầu Chonha. Điều này xảy ra sau cuộc tấn công được chính quyền thân Nga ở các vùng lãnh thổ Ukraine báo cáo vào ngày 22 tháng 6. Những hình ảnh công bố cho thấy 2 cây cầu tại đây đã bị hư hỏng. Tuy nhiên, trong bức ảnh chụp vào ngày 18 tháng 5, vẫn chưa có cầu phao nào được dựng lên. Vào ngày 22 tháng 6, Nga báo cáo cây cầu Chonha, cửa ngõ vào Crimea đã bị tấn công.
Quan chức thân Nga Nikolai Lukashenko thông báo sẽ mất vài tuần để khôi phục hoàn toàn cây cầu này. Tờ Politico ngày 22 tháng 6 dẫn nguồn thạo tin cho biết các đồng minh phương Tây có thể bắt đầu gửi tiêm kích F-16 đến Ukraine vào đầu năm 2024. Theo các nguồn tin, các nước vẫn đang thảo luận thời điểm cung cấp máy bay chiến đấu. Tuy nhiên, một số quan chức tiết lộ điều này có thể diễn ra vào đầu năm tới. Hiện vẫn chưa rõ quốc gia nào sẽ gửi tiêm kích cho Ukraine. Các ứng cử viên tiềm năng nhất là Hà Lan và Đan Mạch. Tuy nhiên, các quyết định cụ thể vẫn chưa được đưa ra. Tại hội nghị thượng đỉnh ở Hiroshima vào tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo kế hoạch huấn luyện phi công Ukraine, bao gồm việc sử dụng F-16. Trong khi đó, Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan tuyên bố Washington và các đồng minh sẽ thảo luận danh sách các nước có thể cung cấp tiêm kích trong vài tháng tới. Nga cáo buộc phương Tây tiếp tục làm leo thang xung đột ở Ukraine, đồng thời nhấn mạnh sẽ cân nhắc điều này trong các kế hoạch tiếp theo. Hãng thông tấn Interfax ngày 23 tháng 6 dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết Nga sẽ không thông báo cho Mỹ về số lượng đầu đạn hạt nhân ở Belarus hoặc các cuộc thử nghiệm ngư lôi Poseidon có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Theo ông Ryabkov, số lượng đầu đạn hạt nhân ở Belarus và các cuộc thử nghiệm ngư lôi Poseidon không phải là thông tin sẽ được công khai. Trong nhiều thập kỷ, Hoa Kỳ triển khai vũ khí hạt nhân ở một số quốc gia châu Âu mà cũng chưa bao giờ thông báo con số chính xác. Được biết, vũ khí tầm ngắn không thuộc các điều khoản của Hiệp ước New START, hiệp ước kiểm soát vũ khí cuối cùng còn lại giữa Nga và Mỹ. Tổng thống Putin đã đình chỉ sự tham gia của Nga vào hiệp ước này, mặc dù cả hai bên cam kết tiếp tục tôn trọng các giới hạn mà hiệp ước đã đặt ra. Cũng không có hiệp ước hoặc cơ chế nào về ngư lôi tự động chạy bằng năng lượng hạt nhân, có khả năng mang đầu đạn hạt nhân như Poseidon. Do đó, Nga không có kế hoạch thông báo cho Hoa Kỳ về các cuộc thử nghiệm hệ thống này, ông Ryabkov cho biết thêm. Theo Reuters, Poseidon là một loại vũ khí đáp trả mới, kết hợp giữa ngư lôi và máy bay không người lái dưới nước, có khả năng kích hoạt sóng phóng xạ trên mặt nước để tấn công các nhóm tác chiến hải quân hoặc khiến các thành phố ven biển không thể ở được. Hãng thông tấn nhà nước TASS hồi tháng 1 đưa tin Nga đã sản xuất bộ ngư lôi Poseidon đầu tiên để triển khai trên tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân Belgorod. Vào tháng 4, TASS cho biết Nga chuẩn bị thành lập một đơn vị tàu ngầm chuyên dụng mang ngư lôi Poseidon. Theo kế hoạch, đơn vị này sẽ trở thành một phần của hạm đội Thái Bình Dương vào cuối năm 2024 hoặc nửa đầu năm 2025. Thông tin khác liên quan đến chính quyền Moscow. Nhiều người nói tiếng Nga ở Crimea ủng hộ ý tưởng bán đảo này gia nhập Nga vào năm 2014. Một số quốc gia ở châu Âu biết rõ điều này. Cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama cho biết trong buổi phỏng vấn trên kênh CNN. Hãng thông tấn TASS ngày 23 tháng 6 trích lời cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama nói rằng Ukraine thời đó không phải là Ukraine mà chúng tôi đang nói đến ngày nay. Crimea có rất nhiều người nói tiếng Nga và có một số người đồng tình với quan điểm mà Nga đề xuất. Do đó, một phần câu chuyện là cả tôi và Thủ tướng Đức Angela Merkel, người mà tôi rất tin tưởng, đã phải nỗ lực mới lôi kéo được nhiều người quốc gia châu Âu khác tham gia trừng phạt Nga, vị cựu tổng thống cho biết thêm. Được biết, vào tháng 3 năm 2014, Crimea và Sevastopol đã tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý về việc thống nhất với Nga. Theo đó, gần 97% cử tri ủng hộ việc các khu vực gia nhập Liên bang Nga. Liên quan đến các biện pháp đáp trả của Liên minh châu Âu đối với Nga, sau 4 tháng cân nhắc, EU thông qua gói trừng phạt thứ 11 đối với Nga, khi lần đầu tiên các quy định được áp dụng cho những quốc gia không thuộc Liên minh, hãng thông tấn TASS vào ngày 23 tháng 6 đưa tin. Cụ thể, gói trừng phạt thứ 11 cho phép EU áp đặt biện pháp trừng phạt đối với nước thứ ba và các doanh nghiệp ở những quốc gia này, nếu các chủ thể phớt lờ những biện pháp trừng phạt đối với Nga. Theo thông báo từ EU, tổ chức này sẽ hạn chế việc bán, cung cấp, chuyển nhượng hoặc xuất khẩu hàng hóa và công nghệ sang một nước thứ ba nhất định, nếu như quốc gia này được xác định lách luật liên tục hoặc có nguy cơ lách luật đặc biệt cao. Ngoài ra, một số hàng hóa nhạy cảm liên quan đến công nghệ tiên tiến và vật liệu hàng không cũng được EU bổ sung vào danh sách cấm quá cảnh thông qua Nga. Bên cạnh đó, thêm nhiều cá nhân và công ty của Nga có thể bị đưa vào danh sách đóng băng tài sản, cùng những biện pháp tăng cường hạn chế trong hoạt động giao thương với Moscow.
Các quy định mới này được xem là một biện pháp ngoại lệ và cuối cùng khi các biện pháp riêng lẻ khác và sự tiếp cận của EU đối với các nước thứ ba có liên quan là không đủ để ngăn chặn việc lách luật. Bản thông báo của EU cho biết thêm. Thông tin khác liên quan đến khu vực Đông Âu, mới đây, Giám đốc Cơ quan Tình báo Nga tiết lộ Ba Lan vẫn ấp ủ giấc mơ giành lại miền Tây Ukraine, một vấn đề vừa được Tổng thống Nga đề cập đến tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Petersburg. Hãng thông tấn TASS vào ngày 23 tháng 6 trích lời ông Sergei Naryshkin, Giám đốc phụ trách vấn đề nước ngoài thuộc Cơ quan Tình báo Nga cho biết, trong 1 năm rưỡi hoặc 2 năm, cơ quan này đã công khai một số thông tin tình báo có được liên quan đến giấc mơ của một số người trong giới tinh hoa Ba Lan về cái gọi là vùng biên giới phía đông. Ông Naryshkin khẳng định thông tin này có thể tìm thấy trên trang web của Cơ quan Tình báo Nga. Trên thực tế, thì ước vọng của giới thượng lưu Ba Lan đang tồn tại và phát triển, do đó Tổng thống Putin không hề vô lý khi đề cập đến vấn đề này. Được biết, trong phát biểu ngày 16 tháng 6 tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng người Ba Lan đang mơ ước về sự trở lại của miền Tây Ukraine. Với những gì đang diễn ra, có vẻ như chính quyền Warsaw sẽ dần đạt được mục đích, Tổng thống Putin nhận định. Cũng nói về Ba Lan, theo nguồn tin của Reuters, quốc gia EU này đã tiến hành phóng thử tên lửa với hệ thống phòng thủ tầm ngắn Mala-Naru vào thứ Năm ngày 22 tháng 6. Hệ thống trên sẽ kết hợp với các yếu tố của Ba Lan và Anh, bổ sung vào hệ thống tầm trung được triển khai ở Bắc Ba Lan, dọc theo biển Baltic, vùng tiếp giáp với khu vực Kaliningrad của Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Mariusz Blaszczak thông báo, họ sẽ bảo vệ bầu trời Ba Lan trước bất kỳ cuộc tấn công tiềm tàng nào bằng tên lửa hành trình hoặc máy bay không người lái. Ông nói thêm, hệ thống sẽ được triển khai vào cuối tháng này. Gần đây, Ba Lan đã chứng kiến nhiều sự cố, mới nhất là vụ một vật thể bay trái phép xâm nhập không phận nước này từ Belarus vào tháng 5. Trước đó vào tháng 2, 2 máy bay F-35 của Hà Lan đã chặn phi đội 3 chiến đấu cơ của Nga gần Ba Lan và hộ tống chúng ra xa. Bộ Ngoại giao Mỹ ngày 23 tháng 6 thông báo nước này đã triệu tập một cuộc họp gồm các chuyên gia cấp cao từ Trung Quốc, Pháp, Nga và Anh để thảo luận về các vấn đề hạt nhân, bao gồm giảm thiểu rủi ro chiến lược. Người phát ngôn an ninh quốc gia của Nhà Trắng John Kirby cho biết các cuộc đàm phán là một phần cho cuộc đối thoại thường xuyên và liên tục, Reuters đưa tin. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, thì Washington đã tổ chức họp vào ngày 13-14 tháng 6 tại Cairo, đồng thời mô tả cuộc trao đổi đang diễn ra trong bối cảnh Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT. Các chuyên gia đến từ Bộ Ngoại giao và Bộ Quốc phòng của mỗi quốc gia, họ thảo luận về giảm thiểu rủi ro chiến lược, cũng như các học thuyết và chính sách hạt nhân, theo Bộ Ngoại giao Mỹ. Hiệp ước NPT có hiệu lực vào năm 1970, có mục đích ngăn chặn sự phổ biến năng lực chế tạo vũ khí hạt nhân và đảm bảo quyền của các thành viên phát triển năng lượng hạt nhân vì mục đích hòa bình. Hiệp ước cho phép 5 quốc gia có vũ khí hạt nhân được giữ kho vũ khí này của họ. Đây cũng là các thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Theo một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Mỹ, các đại diện chuyên gia cũng đã gặp nhau tại Dubai vào tháng 2 như một phần của cuộc đối thoại trong khuôn khổ Hiệp ước NPT. Theo Reuters, vào ngày 23 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã ca ngợi một kỷ nguyên mới trong mối quan hệ hai nước sau khi Nhà Trắng trải thảm đỏ đón nhà lãnh đạo quốc gia Nam Á. Xin chúc mừng cho mối quan hệ giữa hai quốc gia vĩ đại, hai người bạn tuyệt vời và hai cường quốc, ông Biden nói với Thủ tướng Ấn Độ trong bữa tiệc chiêu đãi cấp nhà nước sau một ngày thảo luận các thỏa thuận về quốc phòng và thương mại nhằm chống lại ảnh hưởng toàn cầu của Trung Quốc. Dù các nước không phải là đồng minh theo hiệp ước chính thức, nhưng Washington hy vọng New Delhi sẽ là một cánh tay đắc lực trong việc đối trọng Bắc Kinh. Trong chuyến thăm của ông Modi, thì hai nước đã công bố hàng loạt thỏa thuận về chất bán dẫn, khoáng sản quan trọng, hợp tác trong lĩnh vực công nghệ, không gian quốc phòng và thương mại. Ông Guillermo Sohalin, người đồng sáng lập công ty Ocean Gate, đơn vị vận hành tàu lặn Titan vào ngày 23 tháng 6, đã bảo vệ cam kết an toàn của giám đốc điều hành Stockton Ross, người cũng thiệt mạng trong vụ thám hiểm xác tàu Titanic vừa qua. Theo ông, các thành viên tham gia chuyến thám hiểm không được coi là khách du lịch và đã nhận thức được những rủi ro liên quan. Người này sáng lập Ocean Gate cùng với giám đốc Ross vào năm 2009, nhưng sau đó đã rời vị trí lãnh đạo vào năm 2013. Phát biểu từ nhà riêng ở Barcelona, ông Solin chia sẻ với Reuters rằng các nhân viên cứu hộ có thể sẽ không thu thập được gì từ đáy biển. Theo ông, vụ việc đã để lại nhiều bài học, nhưng chắc chắn các chuyến thám hiểm biển sâu sẽ vẫn tiếp tục diễn ra.
Tôi nghĩ điều tốt nhất có thể làm bây giờ là tôn vinh 5 thành viên đã hy sinh mạng sống của mình để làm điều mà họ thích. Một phương tiện lặn robot vào ngày 22 tháng 6 đã phát hiện các mảnh vỡ của tàu Titan dưới đáy biển cách mũi tàu Titanic khoảng 488 mét. OceanGate thông báo không còn ai sống sót trong vụ tàu lặn nổ dưới lòng Đại Tây Dương, kể cả người lái tàu kiêm giám đốc điều hành Ross. Thị trấn nhỏ Cara ở bang Rio Grande do Sul, miền nam Brazil đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi lũ lụt sau khi đợt mưa ồ ạt làm ngập các ngôi nhà và gây nguy hiểm cho người dân. Cư dân trong thị trấn hiện đang vật lộn để khôi phục cuộc sống bình thường. Đợt giông bão đã đổ bộ vào tiểu bang từ tuần trước, kèm theo mưa xối xả, khiến hàng chục người mất tích và 16.000 cư dân mất nhà cửa, khiến nó trở thành một trong những thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất ở Brazil trong 40 năm qua, đài CCTV đưa tin. Trích báo cáo ngày 23 tháng 6 của Trung tâm Giám sát và Phòng chống thảm họa thiên nhiên Brazil. Cho đến nay, 16 nạn nhân đã được xác nhận tử vong tại bang này, 5 người trong số họ được tìm thấy ở thị trấn Cara, theo chính quyền địa phương đưa tin. Theo CCTV đưa tin, khi lũ rút, những cư dân của thị trấn từ các trung tâm trú ẩn đang dần dần trở về nhà, bắt đầu dọn dẹp nhà cửa. Nhiều cư dân thị trấn chia sẻ chưa bao giờ trải qua đợt mưa lũ thảm khốc như hiện nay. Cơn lốc xoáy đã gây ra sự tàn phá nghiêm trọng dọc theo quãng đường dài 6 dặm ở khu vực đông dân cư của bang Colorado, Mỹ trong ngày 22 tháng 6. Các video được chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy là mưa và mưa đá ồ ạt trút xuống, cây cối bị gió giật ngã. Văn phòng hạt Border của Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ đã mô tả cơn lốc xoáy là nghiêm trọng và rất nguy hiểm, nhưng may mắn không có báo cáo về thương vong. Trận lốc xoáy là một phần trong chuỗi giông bão nghiêm trọng tấn công khu vực Denver trong 2 ngày qua. Thời tiết ẩm ướt đã ảnh hưởng đến tiểu bang trong vài tuần nay. Tổng cộng 227 người di cư đã được giải cứu đến ngày 22 tháng 6 ở xung quanh quần đảo Canary của Tây Ban Nha, theo Reuters. Quần đảo Canary, ngoài khơi bờ biển Tây Phi từ lâu, đã trở thành điểm đến chính của những người di cư cố gắng đến Tây Ban Nha. Mùa hè là khoảng thời gian các chuyến vượt biển nguy hiểm diễn ra nhiều nhất. Giới chức Tây Ban Nha vào ngày 21 tháng 6 cho biết là thi thể của một đứa trẻ và một người đàn ông đã được tìm thấy trên biển. Ngay trước đó, thì một tàu tuần tra của Maroc đã cứu được 24 người trên một chiếc xuồng đang chìm. Đã có sự gia tăng lượng người di cư đến quần đảo Canary trong tháng này. Một người làm việc tại một trại di cư trên quần đảo Canary nói với Reuters, họ đã tiếp nhận khoảng 1.000 người mới đến trong vài ngày qua, so với 100 người cùng kỳ năm ngoái. Một nguồn tin chính phủ Tây Ban Nha cho biết, điều kiện thời tiết tốt hơn vào mùa hè có thể đã thúc đẩy mùa di cư diễn ra ồ ạt. Dữ liệu của chính phủ Tây Ban Nha cho biết hơn 5.900 người đã đến quần đảo Canary từ tháng 1 đến giữa tháng 6 năm nay, giảm 31,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Thảm kịch di cư và gánh nặng xã hội đã không ngừng gây đau đầu cho các nhà chức trách Tây Ban Nha và các quốc gia Nam Âu khác. Đài CCTV đưa tin vùng Aras, phía tây bắc Iran đã được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO chỉ định là công viên địa chất toàn cầu. Đây là một trong 2 địa điểm của Iran được Cơ quan Liên Hợp Quốc công nhận vẻ đẹp tự nhiên trong năm nay. Địa điểm còn lại là công viên địa chất Tabat. UNESCO đã khởi động chương trình công viên địa chất vào năm 2004. Kể từ năm 2015, tổ chức này đã chỉ định các địa điểm có di sản địa chất có ý nghĩa quốc tế là công viên địa chất toàn cầu. Đến nay có 195 công viên địa chất toàn cầu của UNESCO tại 48 quốc gia. Công viên địa chất Aras ở phía tây bắc Iran nằm trong số 18 địa điểm quốc tế được Cơ quan Liên Hợp Quốc chỉ định trong năm nay. Ali Reza Amrikazemi, thành viên Hội đồng Công viên Địa chất Toàn cầu của UNESCO cho biết, khi một công viên địa chất được UNESCO chỉ định, nó được giới thiệu là điểm đến an toàn và tiêu chuẩn cho khách du lịch quốc tế quan tâm đến các loại hình khu vực này. Theo CCTV, các quan chức thành phố và tổ chức khu vực tự do Aras đã dành 10 năm làm việc để đạt được danh hiệu của UNESCO. Aras là một khu vực chưa được khám phá và vẻ đẹp của nó rất nguyên bản. Nếu du khách quốc tế đến thăm Aras, đây chắc chắn sẽ thúc đẩy ngành du lịch của chúng tôi. Majid Kiani, giám đốc điều hành của khu vực tự do Aras cho biết. Quyết định công nhận công viên địa chất có hiệu lực trong 4 năm, sau đó địa điểm sẽ được UNESCO đánh giá lại. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi. Chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.